Anh lại có một lời khuyên nữa dành cho các bạn nếu như các bạn chuẩn bị thi đại học, hay kể cả là chuẩn bị đi học đại học hay đại học cao đẳng, hay làm bất kỳ một cái học ở bất kỳ đâu, tuổi trẻ thì nên đi học. Đừng bao giờ cầu may cả. Em có mấy ông đang ngồi tủm tỉm cười hoặc là mấy sự thất bại không phải là một cái gì đấy đáng để xấu hổ cả. Và mình về nhà và muốn nói chuyện với mọi người, bạn may mình sao thế? Và mình ba mẹ em thì mặc kệ em không biết là em làm vậy có đúng hay không. Nó như thế này em ạ. Đúng hay không ấy, nó không áp dụng ở trong trường hợp của em. Nếu em đã là thằng có đầu óc ấy thì em làm cái gì cũng sẽ thành công. Nếu em chăm chỉ và em có đầu óc. Tất nhiên nếu như em làm y tốt, em học ngành y mà em làm được thì sau này em rất là giàu, cuộc sống nó ổn định. Mà khi giàu đã ổn định rồi ấy, thích con cặc gì cũng được. Cuộc sống sau này khi em đã có gia đình ấy, trong gia đình thì là tình cảm, ngoài gia đình thì là tiền bạc. Đau đẻ cũng phải dùng tiền, ốm cũng phải dùng tiền, con đi học cũng phải dùng tiền, con lớn thì mua xe cũng phải dùng tiền, đi đám cưới đám ma cũng phải dùng tiền. Bản thân mình muốn lên đời cái xe cho nó rộng rãi hơn cho gia đình cũng phải dùng tiền. Xe cũ rồi mua xe mới cũng phải dùng tiền. Nhà bé rồi bây giờ đẻ thêm con phải lấy nhà to hơn, thuê nhà hơn cũng phải dùng tiền. Và tất cả mọi thứ đều một cái là phải dùng tiền. Nhưng kiếm tiền như thế nào thì mỗi người là một cách khác nhau, không, rất là khó nói. Và nếu như em có đầu óc, em có bản lĩnh thôi thì em làm cái gì chả được. Nhưng nếu như mà làm được y thì thật ra nó rất là sướng. Bởi vì cái ngành đấy mọi người cũng tôn trọng, cái cuộc sống ở đấy nó cũng ổn định và nó rất là bình thường, nó không phải va chạm nhiều. Thì đấy là mọi người nghĩ cho em thôi. Anh nghĩ sao về công lập và dân lập? Cái đéo gì lập thì cũng là đi học. Cái đéo gì lập đi chăng nữa thì đứa học vẫn sẽ hơn đứa không học. Môi trường có thể phức tạp hơn. Thế thì tại sao mình không cố gắng? Đúng không? 2K, em 2K2 sang năm em lớp 12 rồi nhưng vẫn chưa định hướng để thi vô trường nào hay ngành nào, anh tư vấn giúp em với ạ. Nếu anh nói thật với em nhé, nếu như em thi được, em học xong 12 rồi và em thi đại học ấy mà em vẫn chưa biết thi ngành nào ấy, em đi làm đi. Cái này anh khuyên vô tư, anh không hề ghẹo. Anh từng mơ ước hồi cấp 1 anh mơ ước đi bán thịt lợn, vì hồi đấy nhà anh không có thịt ăn mấy, nên là chỉ mong là được đi bán thịt lợn để ngày nào cũng có thịt ăn. Lên cấp 2 ấy thì thật ra lúc ấy anh chả nghĩ là sau này làm nghề có khác gì cả, anh chỉ muốn là kiểu bóng bẩy com lê không. Cảm ơn Trinh rất là nhiều, thank you. Bước cái xe ô tô xuống, gái gú kiểu thư ký thứ kia kiểu ngực bự không. Chả nghĩ được là sẽ lên cấp 3 thì anh sang Úc ấy, thì anh đéo thời gian để nghĩ sau này trở thành được cái gì nữa rồi, vì anh đéo biết được cuộc đời sẽ đi đâu cả. Bởi vì lúc ấy anh đi bán burger, về thì phải đi lau kính rồi đi lau sàn các thứ này, đi học đủ buổi đã là vui rồi. Anh còn có thời gian cũng nghĩ anh đi học ngành điện, về đi sửa ống nước, đi sửa nước, học làm nghề nước ấy. Bởi vì sao biết không? Bởi vì là ở Úc ấy, nó đang thiếu mấy ngành đấy để được ở lại đấy. Cũng may, thật sự rất là may mắn. Lúc đấy mẹ anh bảo là dù Úc hay là không Úc thì chẳng nữa không quan trọng, đừng học ngành điện, đừng học ngành nước, cố gắng học kế toán này kia. Thì anh bảo ok, kế toán cũng được ở lại, anh đi học kế toán. Chứ lúc đấy tí là anh đi học sửa điện, sửa nước ấy, cái gì cũng được, học cái gì cũng được. Tuổi trẻ còn dài lắm, 18 tuổi đã có thể bầu trời phía trước nó là mênh mông, không có phải tư vấn cái gì cả, cứ đọc lên mạng mà đọc nhiều vào. Nghề điện thì làm cái gì nghề, kế toán thì làm cái gì, nghề nào cũng là nghề, làm cái gì hãy. Bọn em rất là hay đọc báo hay là đọc mấy cái tạp chí tuổi trẻ, sống phải cá tính, hiểu không? Tôi phải làm cái gì tôi thích, hiểu không? Tôi sống gì tôi mong muốn, đéo có đâu em ạ. Anh cho bọn em một lời khuyên. Ok, đây là từ anh chia sẻ. Từ anh chia sẻ thôi, đúng sai tùy mỗi đến cuộc sống mà. Đúng, làm những gì mình thích rồi, sống như nào mình muốn rồi, đúng. Nhưng đấy chỉ là một vế thôi. Vế còn lại đó là hãy thích những gì mình làm và hãy sống như những gì mà mình mong muốn sau này mình
muốn như thế. Trước khi đến được với làm những gì mình thích thì phải học cách thích những gì mình làm đã. Trước khi đến được với sống theo ý bố mày ấy thì phải học cách sống theo ý của bố khác đã. Các bạn hiểu không? Các bạn hình dung không? Trước khi muốn khẳng định mình thì phải biết cuộc sống xung quanh như thế nào đã. Trước khi muốn làm sếp thì phải làm lính đã. Trước khi muốn ra lệnh thì phải hiểu cái cảm giác của người nghe cái lệnh thì nó sẽ như thế nào đã. Trước khi muốn thể hiện là tao định mẹ mày bố đời đấy này thì phải học, phải nhìn rất là mấy thằng nó đang nói là định mẹ tao là thằng bố đời ấy, nó như thế nào. Bởi vì sao? Bố đời nó có rất nhiều kiểu. Bố đời nó có rất nhiều kiểu và trên đời này có một thứ tiếp tục, đây lại một thứ tiếp tục, đéo cái gì sai cả. Đây lại là một câu không sai nữa, giống như có học vẫn hơn đoạn đầu này, đây đoạn cuối này. Trên đời này ấy, cái gì cũng có giá của nó. Cái gì cũng có giá của nó. Anh ơi, học cao đẳng thì sao? Em thấy nhiều người kỳ thị. Bọn em anh rất là tò mò và thắc mắc ở bọn em một cái như này. Bọn em rất là hay bị để ý, đặc biệt ở trong tiệm của anh hay là ở ngoài cuộc sống, anh phát hiện các bạn trẻ có một cái rất là hay bị để ý cái cảm giác người khác như thế nào đấy với mình. Ví dụ như là em đi học cao đẳng thì người khác kỳ thị nên là em cảm thấy không thoải mái. Em đi học đại học mà không đi nhậu nhẹt với bạn bè thì cảm thấy là bị bạn bè xa lánh thì không thoải mái. Ô, tại sao nhỉ? Cuộc sống của mình, cơ thể của mình, trí não của mình, con tim của mình, sức khỏe của mình nó phù hợp cho cái gì thì mình làm cái đó. Ngày mai là mình cố gắng để tốt hơn hôm nay, và hôm nay mình cố gắng để tốt hơn ngày hôm qua. Làm sao mình lại cứ đi so sánh với người khác nhỉ? Học cao đẳng, học nghề hay kể cả bây giờ ra đi làm chân tay chẳng nữa là chuyện rất bình thường. Mỗi người có một cuộc sống, mỗi người có một xuất phát điểm, mỗi một con người có một số phận khác nhau. Quan trọng là con người đấy có muốn thay đổi không, có muốn cố gắng hay không. Chứ không phải là mọi người kỳ thị, có gì đâu mà kỳ thị. Kể cả những cái chuyện, một số chuyện như là đây là anh chia sẻ, điều này nó có thể hơi nhạy cảm, rất là nhiều người ở đây có thể sẽ phản ứng ngược. Hôm vừa rồi anh có đọc trên báo một câu chuyện về câu chuyện CEO Nhật Bản có đăng lên một gì đấy, đại khái là nói là Grab thì không được vào Starbucks, đúng không? Câu chuyện nó kiểu vậy. Anh không có quá nhiều thời gian để đọc kỹ nhưng đại khái như vậy, và cộng đồng mạng thì dấy lên và rất là nhiều người cảm thấy là Grab bị kỳ thị hay này kia. Anh sẽ nói thật với bọn em luôn, nếu anh chạy Grab, ok, anh cảm thấy anh không muốn mất thời gian vào những cái chuyện đấy. Nếu ông đấy kỳ thị anh, không sao cả, anh vẫn sẽ đi ship cái cốc mà anh đang nhận tiền của người ta để đi ship đấy, để hoàn thành công việc của mình, để còn đi ship cốc khác. Anh không muốn mất thời gian đứng ở một chỗ tranh luận hay là kể cả là chia sẻ với bạn bè đang chạy Grab cùng với mình là có một câu chuyện như thế, tao cũng ghét những người như thế. Không, kể cả có 2 ông, 3 ông hay 10 ông, 50 ông kỳ thị anh đi chăng nữa, nhưng nếu như anh phải làm cái việc đấy để kiếm cơm, để kiếm sống, để phục vụ cho nhu cầu cuộc sống của anh và người thân của anh thì anh vẫn làm. Và anh không muốn mất một phút nào để làm những thứ thiên về cảm xúc nào đấy của mình hoặc là ở trên mạng cả. Làm thế nào để tự lập ở môi trường đại học ạ? Ở riêng, tự lo cuộc sống là tự lập từ từ. Cứ tách bố mẹ ra là tự hết. Nhưng mà khi tách bố mẹ ra nó sẽ ra 2 trường hợp. Một là gãy. Các bạn không biết các bạn gãy từ lúc nào đâu. Các bạn mà biết các bạn gãy từ lúc nào thì đã không phải gọi là gãy. Sa lầy vào chơi điện tử, bài bạc, bạn bè, gái gú. Đàn ông thì có tứ đổ tường. Một là đánh bài, cờ bạc. 2 là mại dâm, học làm gái gú. Mại dâm và gái gú khác nhau, gái gú là yêu đương ấy, còn nó mại dâm thì là kiểu massage rồi này kia. 3 là gì ta? Ma túy. Và 4 là gì ta, quên mẹ rồi. Một cái là ma túy, mại dâm, cờ bạc, rượu chè. 4 thứ. Đàn ông tứ đổ tường. Người nào may mắn thì dính 1, người nào không kiểu ham thì có thể là 2, 3. Em năm nay 22 tuổi, bỏ học được cũng gần 1 năm rồi ạ. Em đang đi làm quay phim, thu nhập cũng được khoảng 20 đến 25 tia một tháng. 20-25 triệu một tháng. Và
Bây giờ em đang phân vân có nên đi học một ngành văn phòng ổn định hay tiếp tục phát triển và sống với nghề quay. Em cảm ơn ạ. Thật ra thì với cái thu nhập đấy của em, anh nghĩ là em nên chia ra xài khoảng 5-10 triệu thôi, còn 5-10 triệu tiết kiệm và 5-10 triệu để đầu tư học một cái gì đấy. Luôn luôn cố gắng học một cái gì đấy, học tiếng Anh, học văn phòng, học làm Word và Excel. Cái Word và Excel thôi cũng là một cái mà không phải ai cũng làm được. Ví dụ mình đi làm thì mình biết có những bạn mà rất là giỏi về kỹ năng nghề, ví dụ như là làm rèn, làm hàn, làm tôn, làm nấu ăn hay cái gì đấy. Nhưng bảo các bạn lên một cái chương trình, một cái kế hoạch để giúp cho quản lý họ có thể lên một cái chương trình marketing hay cái gì đấy trong cái món mới hay một cái sản phẩm mới hay là một cái công trình mới, các bạn không làm được. Và chỉ cái không làm được ấy thôi là các bạn đã mất điểm so với những bạn làm được những cái đấy nhưng mà trình độ nghề của các bạn thấp hơn một tí. Có một bạn có chat là tiêu tiền thì lại dễ quá. Mình không đồng ý với quan điểm tiêu tiền là dễ. Cảm ơn bạn Mai Văn Đạt. Mặt cười. Mình không hề đồng ý với bạn tiêu tiền dễ. Tiêu tiền không hề dễ một tí nào. Nếu một người biết tiêu tiền, bạn đưa cho họ 10 triệu, sau một năm họ sẽ có 20-30. Nếu bạn đưa cho một người không biết tiêu tiền, chỉ trong vòng 1 ngày, 2 ngày chả có cái đồng nào. Tiêu tiền nó là vấn đề về tiêu sản, có nghĩa là mua cái gì không ra được cái gì nữa cả thì hết. Nhưng nếu tiêu tiền để ngày mai cái số tiền đấy lại đẻ ra tiền cho bạn thì không hề dễ một tí nào. Còn tiêu sản thì ai chả tiêu sản được. Ỉa thì cùng lắm là mua giấy chùi đít, đói thì ra kia làm một dĩa cơm. Em yêu anh Piu. Nếu như em học 5 năm rồi, chương trình 6 năm mà tự nhiên nhận ra mình không hợp với ngành này thì em nên làm gì ạ? Em C. Anh nghĩ là em cố gắng nên học nốt năm cuối cùng để lấy cái bằng. Vì cái bằng đấy nó không thể hiện là em yêu cái ngành đấy, nhưng cái bằng đấy sau này nó sẽ cho em được cái sự trọn vẹn là em đã bỏ ra 5 năm để làm một điều gì đó. Thì đến cái năm cuối cùng là để lấy được cái chứng chỉ ghi nhận là em đã từng cố gắng 5 năm cho một cái điều gì đấy. Đấy là điều mà em nên, rất là nên. Còn nếu như em thật sự không thể gồng nổi nữa thì ok, bỏ thôi. Nhưng còn lại thì nên. Bởi vì cái chứng chỉ thì nó chỉ là tờ giấy, đừng quá quan trọng. Có rất nhiều bạn hay trêu nhau, có nhiều thứ các bạn trẻ trêu nhau mà anh không hiểu. Kể cả hồi anh bằng tuổi bọn em hoặc bằng tuổi các bạn bây giờ đang chuẩn bị thi đại học, anh cũng không hiểu. Hoặc anh là một thằng rất là dị tính hay sao, hay là trêu nhau là cái bằng chỉ để lót chuột thôi này kia. Anh nói thật với bọn em, bằng của anh bây giờ anh còn đéo biết ở đâu. Anh không biết là mẹ anh cầm anh vứt ở nhà, anh không biết ở đâu ấy. Chưa bao giờ anh đi xin việc bằng cấp của mình cả. Anh nói thật, đến ngày hôm nay với tất cả những gì anh làm và anh đang kiếm sống hay anh đang tất cả mọi thứ rằng anh chưa bao giờ dùng bằng cấp để xin việc cả. Vì sao? Vì những thứ anh làm được nó luôn luôn nhiều hơn những gì mà ở cái độ tuổi đấy với cái bằng cấp đấy có thể làm. Thế nhưng anh chưa bao giờ dùng bằng cấp của mình để lót chuột hay là này kia cả. Vì sao bọn em biết không? Tại sao mình lại tỏ ra với người khác rằng mình đã bỏ 3-4 năm của cuộc đời mình để làm một cái thứ vô nghĩa, mà mình lại cảm thấy cái chuyện đấy buồn cười thì anh không hiểu. Đến bây giờ những cái huy hiệu làm ở McDonald's, nếu như bạn nào làm McDonald's Việt Nam không biết có không, có những cái huy hiệu chỉ để là bạn này làm nhanh, bạn này làm giỏi. Nó không phải là cái gì lớn lao cả, nó chỉ là những cái huy hiệu rất nhỏ để ghi nhận một cái nhỏ nào đó thôi. Ở McDonald's đến bây giờ anh vẫn còn giữ để ở nhà. Mà Tết năm nào về anh cũng nhìn và anh cũng sờ vào những cái huy hiệu đấy. Hay những cái bằng cấp học chỉ là những khóa học mấy ngày cho đến 5 ngày, 10 ngày. Nó là kỷ niệm, nó là trải nghiệm, nó là học thức, nó là rất nhiều thứ. Tại sao mình lại tỏ ra với bạn bè mình rồi có những người còn đăng lên mạng là bây giờ lót chuột rồi cái lót chuột rồi các thứ anh không hiểu. Đấy là những thứ mà anh không hiểu và anh không cảm thấy buồn cười. Ở cái độ tuổi đấy anh ra ngoài thì mọi người kể, bạn bè kể thì anh nghe thôi chứ anh cũng chả biết, anh cũng chỉ cười thôi. Nói chung là nếu như bọn em cũng không nên suy nghĩ là những cái nghề, có những cái nghề rất là kiếm tiền ở Việt Nam nhưng bọn em không biết đâu. Bọn em cứ nghĩ là cứ phải học văn phòng này kia mới ổn định này nọ. Các bạn còn rất là trẻ và có những bạn lên những cái đồi chè hay là trồng những cái loại cây ấy, trồng loại cây để đi học về những cái thứ mà thật sự luôn. Như anh bây giờ tìm hiểu nông lâm thủy sản, đúng rồi,
sorry mọi người, tại vì anh không biết anh không biết cái từ, đúng rồi, nông lâm thủy sản đấy, những cái ngành ấy anh đi tìm hiểu, tại vì tuổi của anh thì học bây giờ học không nổi nữa rồi, học làm sao nhanh mà, thì có những bạn ấy học những cái đấy và các bạn thu nhập khá là tốt. Anh nói thật, bởi vì thật sự lúc mà anh về Việt Nam là anh 24 tuổi, lương của anh lúc đấy là lương tất nhiên là đi làm văn phòng mà lương cũng là 16 triệu, trong khi các bạn còn rất trẻ, các bạn đi ra trường mới có những bạn 21, 22 tuổi. 21, 22 tuổi mà sau khi học xong về là đi làm lương cũng cỡ đó thì có nghĩa là rất là giỏi. Tuần sau thi rồi anh ạ, có bí quyết gì để đỡ bị tâm lý vào phòng thi không? Bọn em có tâm lý hay không tâm lý ấy, nó quyết định rất là nhiều cuộc sống của bọn em sau này. Cái kỳ thi đại học nó chỉ đơn giản là một kỳ thi ở độ tuổi trưởng thành để một phần nào đó quyết định những con người của em sau này thôi. Anh bước vào kỳ thi đại học, anh biết là anh thi trượt, anh không nghĩ nhiều, anh học tất cả những gì anh có thể học. Kỳ thi đại học nó là cả rất về kiểm tra rất là nhiều thứ của bọn em. Kể cả bọn em đừng bao giờ nhìn vào mấy đứa học có mấy hôm hoặc là may mắn qua kỳ thi này rồi sau đó là vẫn vào được đại học rồi này kia, rồi tại sao mình học nhiều như thế mà mình trượt rồi này kia, rồi là học tài thi phận rồi kệ mẹ mọi thứ đi. Anh nói cho bạn biết đấy, mấy cái đứa đéo học mà qua được kỳ thi ấy, ok, mấy đứa đấy là mấy đứa rất là xui xẻo. Mấy đứa đấy là mấy đứa vô cùng xui xẻo, vô cùng đen đủi. Bọn em biết vì sao? Bởi vì sao? Vì những đứa đấy ấy, lần sau nó sẽ tiếp tục là như thế. Và trên đời này ấy, đéo có ai may mắn mãi đâu. Và lần sau khi mà nó không được may mắn nữa ấy, nó sẽ bắt đầu nghĩ chắc là xui thôi, đi cúng hay là đi bái thầy hay một cái gì đấy, lần sau nó sẽ được. Nó rất là kiểu rơi vào một cái trạng thái gọi là cầu may. Em có nhiều dự định, nhiều vấn đề cần giải quyết và em muốn làm những chuyện đó, nhưng khi bắt tay vào làm thì em lại có cảm giác như có cái gì đó hãm em lại. Anh có biết cách giải quyết không? Trời ơi, thôi con xin bố thì mẹ bản lĩnh không có lại còn lười nữa, thì đấy là cảm giác cái đấy. Trời ơi, em có nhiều dự định, em có nhiều mong muốn, nhưng mà mỗi lần em làm thì có một cái gì đấy hãm em lại, một cái thế lực nào đấy đen tối và kiểu mờ ảo làm cho em không thể thực hiện được, hiểu không? Đéo có đâu, một là lười, hai là đéo có kỹ năng, và cuối cùng là đéo có bản lĩnh. Đơn giản vậy thôi, hai cái đầu nó kết hợp vào cái cuối cùng đấy là đéo có bản lĩnh. Chứ còn bây giờ thử bảo xuống giải toán lớp 1 đi, có dám làm không? Làm ngay. Bởi vì sao? Chắc thắng, biết cách làm rồi. Bây giờ mà bảo là đấy ra ngoài mở tiệm bánh mì chẳng hạn đi, đéo làm. Bởi vì sao? Bởi vì biết cái con cặc cái đâu. Một là phải có bản lĩnh. Bản lĩnh nó đến từ đâu? Đấy là kiến thức và cả cái tâm lý của mình. Nếu đây là trong trường hợp rất là nhiều bạn đây đang đắn đo một câu chuyện, nếu mà trượt đại học thì sao? Một, ok, nếu như trượt đại học, một, tự mình phải nói với bản thân mình được một câu không sao cả. Sau này câu đấy sẽ là câu mà các bạn thường xuyên phải cố gắng nói được với bản thân nhất. Mình rất là hay nói với các bạn nhân viên trong tiệm của mình lẫn cả những người bạn của mình hay bất kỳ một ai. Thi trượt đại học hay là thất bại một cái chuyện gì đấy, hay bất kỳ một cái chuyện gì, kể cả là thành công, kể cả ngày mai các bạn có trúng số đi chăng nữa, tất nhiên đánh đổi lại với cái việc mà có cái kiểu tính cách như mình ấy, khi nó thường xuyên là không sao cả như vậy thì cuộc sống nó không có nhiều cái kiểu wow rồi bất ngờ rồi niềm vui này kia, đánh đổi lại nó sự bình yên nhưng nó hơi nhạt. Nhưng kể cả có thi trượt đại học đi chăng nữa không sao cả. Vì sao các bạn biết không? Nó cũng chỉ là một kỳ thi trong cuộc đời của các bạn. Có thể là 2 lần thi đại học vẫn trượt, không sao cả. Mỗi một ngày các bạn ngủ dậy đều là một bài kiểm tra. Bởi vì ngoài kia không chỉ có học thức, nó còn có cả tính cách, nó còn có trải nghiệm. Bây giờ đi ra đường đi, có một bạn rủ bạn trích, bạn có trích không? Đấy cũng là một bài kiểm tra. Có người sẽ đồng ý, ok trích thì cho nó phê, sướng. Không trích thì có thể hút bóng. Có rất nhiều thứ trong cuộc sống này nó sẽ chưa có hẳn. Và khi các bạn bắt đầu lớn rồi các bạn sẽ va chạm cuộc sống rồi. Có rất nhiều thứ để không rõ ràng được là đúng hay sai.
mình chỉ muốn tổng kết lại cho các bạn. Trước khi kỳ thi đại học 2019, mình không chúc các bạn thi tốt hay không tốt. Mấy câu ấy mình nghĩ nó xàm lắm và nó nhạt vậy, cất ra vì hàng trăm hàng nghìn người chúc các bạn rồi. Và những cái điều nó vô bổ lắm. Các bạn học thì đéo chúc các bạn cũng thi được, đúng không? Mà các bạn đã đéo học thì không rời, sau này các bạn vẫn thất bại thôi. Mình chỉ muốn chia sẻ với các bạn một vài điều. Đầu tiên, đấy là có học thì vẫn hơn. Ok, mình cũng đã nói rất là nhiều rồi. Đầu tiên đấy là có học thì vẫn hơn dù hoàn cảnh nào đi chăng nữa. Thứ hai ấy, đấy là làm gì, học gì không quan trọng. Hãy biết xuất phát điểm của mình ở đâu, biết cuộc sống của mình ở đâu, số phận của mình ở đâu, gia cảnh của mình ở đâu, bố mẹ mình như thế nào, cái gì là phù hợp với gia đình mình, cái gì là phù hợp với cuộc sống của mình, cái gì là phù hợp với tương lai gần lẫn cả tương lai xa của mình. Của mình này, đừng bao giờ nhìn sang nhà hàng xóm hay là thằng cặc đấy đó. Trên cuộc đời tiếp đây của các bạn, sau tuổi trẻ rồi sẽ có rất là nhiều thứ nữa. Để thành công, để hơn người, để kiếm được tiền, các bạn sẽ phải đánh đổi rất nhiều thứ. Thời gian, tiền bạc, thân thể, cơ hội, rất là nhiều thứ các bạn ạ. Cái gì cũng có giá của nó, cái gì cũng có hậu quả của nó, cái gì cũng có kết quả của nó. Một ly rượu các bạn uống, một cốc bia các bạn uống. Cảm ơn bạn Mai Văn Đạt. Tí nữa mình mở. Cá Thu, cảm ơn Cá Thu. Chúc anh đi du lịch vui vẻ dấu bé ba. Lần thứ 2 chúc mừng sinh nhật anh sớm, cũng sắp sinh nhật em rồi nè. Cảm ơn bạn Cá Thu và chúc bạn có một buổi sinh nhật và một tuổi mới cũng rất là vui vẻ nữa. Hãy nghĩ cho kỹ, hãy đắn đo cho kỹ. Một viên thuốc lắc, một đường ke, một cốc bia, một cốc rượu, một lần đi massage, một lần đi chơi gái. Có bạn đi chơi gái xong về bị hắc lào lang ben ấy, các bạn biết không, đăng lên báo ấy, đâu đăng lên mạng, sorry các bạn. Tất cả mọi thứ các bạn làm đúng, tuổi trẻ thì phải thử, tuổi trẻ thì phải học, tuổi trẻ thì phải va chạm. Và có rất nhiều thứ không va chạm thì không thể biết được, nhưng mọi thứ nó đều phải có một cái barem điểm dừng cho mỗi một người. Mỗi một người sẽ có cái barem điểm dừng khác nhau. Mình ở đây không thể khẳng định cho các bạn được, nhưng hãy luôn luôn nhớ cái gì cũng có giá của nó. Đầu tiên, có học vẫn hơn. Thứ hai, biết mình là ai và mình muốn trở thành người như thế nào. Và cuối cùng, đấy là mọi thứ trên đời này đều có giá của nó. Hãy xem bản thân mình có muốn trả cái giá hay không. Anyway, cảm ơn các bạn rất là nhiều. Mong những điều tuyệt vời nhất sẽ đến với các bạn. Và nếu cái điều tuyệt vời không xảy ra với mình, hãy nhớ, không sao cả. Chỉ còn được sống, chỉ còn được cố gắng, chỉ còn được nhìn thấy ngày mai. Đấy đã là niềm vui rồi, đấy đã là hạnh phúc rồi. Chúc các bạn một buổi tối ngủ ngon. Và hẹn gặp lại các bạn ở những chương trình livestream tất cả những cái video lần sau. Hẹn gặp lại mọi người. Cảm ơn mọi người và chúc mọi người có một buổi tối vui vẻ. Hãy nhớ, dù bạn là ai, dù bạn ở đâu, dù bạn như thế nào là chăng nữa, hãy luôn luôn sống tích cực, vui vẻ và chân thành. Chúng ta sẽ gặp lại nhau trong những chương trình lần sau. Bye bye, love you. Mình là Piu